Thái Lan nằm ở trái tim của Đông Nam Á. Đây là vị trí giao điểm của nhiều đất nước và nhiều biển. Quốc gia này cũng là một trong những nơi tiếp giáp với những người hàng xóm tương đối phức tạp. Có người nói rằng hình dáng của Thái Lan giống với hình một chiếc rìu. Có người lại nói rằng hình dáng của Thái Lan giống với đầu của một con voi. Với phần đầu là phía Bắc, phần chuôi rìu hay là phần vòi voi chính là cái phần kéo dài xuống miền Nam ở một dải đất hẹp gần với Malacca. Thái Lan giáp với Myanmar, giáp với Lào, giáp với Campuchia và giáp với Malaysia. Ngoài ra nước này còn có hai mặt biển, biển Andaman ở phía Tây và vịnh Thái Lan ở phía Đông Nam. Với những đặc điểm như vậy thì họ có lợi thế giao thương hàng hải, có vị trí chiến lược trong khu vực. Và chính vì vị trí địa lý đứng ở mọi ngã rẽ như này nên Thái Lan vừa phải mở cửa để phát triển, vừa phải cảnh giác để bảo vệ biên giới. Rất thú vị, hiện nay Thái Lan là quốc gia duy nhất ở Đông Nam Á đang triển khai hoặc là duy trì hệ thống tường rào an ninh ở cả ba mặt biên giới trên đất liền. Đó là mặt phía đông giáp Campuchia, mặt phía nam giáp Malaysia và mặt phía tây giáp Myanmar. Có mỗi một mặt giáp biển thì họ không xây gì, và cái phần giáp Lào thì họ cũng không xây gì. Đầu tiên hãy nói về bức tường phía đông, bức tường giữa Thái Lan và Campuchia. Phía đông của Thái Lan kéo dài khoảng 800 cây số và giáp với Campuchia. Đây là một đường biên giới phức tạp và đầy nhạy cảm, bởi nơi đây từng là nơi diễn ra nhiều cuộc xung đột trong suốt hàng thập kỷ. Vùng đất này đã từng có nhiều mìn, có những trại tị nạn, vẫn là những nơi có buôn lậu, có vượt biên và có cả tội phạm công nghệ cao lẩn trốn. Vào giai đoạn cuối năm 2025 thì quân đội Hoàng gia Thái Lan đã trình bày bản thiết kế tường rào an ninh lên phía Hoàng gia của Thái Lan. Tường này dự kiến là cao 3,5 mét, nửa dưới bằng bê tông dự ứng lực, nửa trên là thép gai và lưới mạ kẽm. Nói cách khác, đây là phiên bản biên giới thép kiểu mới của Thái Lan, hiện đại, kiên cố và cũng rất đắt đỏ. Chi phí cho mỗi km tường rào này là 7,36 triệu baht, tức là khoảng 225.000 đô la Mỹ. Con số này quy đổi ra là khoảng 6 tỷ đồng. Chỉ riêng giai đoạn đầu đã có 8,4 km được phê duyệt, nằm ở tỉnh Chanthaburi, khu vực gần như đã hoàn tất việc phân định biên giới với Campuchia. Tại sao lại chọn xây ở chỗ này trước? Bởi vì chỗ này thì dễ kiểm soát, ít tranh chấp và đã được phân định rõ ràng từ cái thời gian trước rồi nên cứ thế mà xây và không ai cãi vã, khác hẳn so với những cái khu vực mà hai bên đã tranh chấp bấy lâu. Hơn thế nữa thì nó lại nằm ở gần những cái điểm nóng của Campuchia, đó là Poipet và Ba Vẹt. Đây là những nơi tập trung các casino, những trại lừa đảo và những khu kinh tế phức tạp ở bên kia biên giới. Trong vài năm qua thì nhiều người Thái Lan đã bị dụ dỗ sang làm việc ở những trung tâm này. Thế là Thái Lan chịu áp lực từ dư luận rất lớn. Nếu biên giới phía đông gắn liền với nguy cơ lừa đảo và buôn lậu của Thái Lan thì cái đường biên giới phía nam lại là một vùng bất ổn an ninh truyền thống của nước này. Đó chính là vùng giáp với một người hàng xóm ở phía nam trong khu vực Đông Nam Á, chúng ta vẫn gọi là Malaysia. Đây là khu vực có đông người Hồi giáo Malay sinh sống, chính vì vậy nên suốt nhiều năm qua, khu vực này luôn có những phong trào rất là phức tạp. Nào là phong trào tự trị, nào là phong trào nổi dậy, nào là đôi khi còn có bọn khủng bố lẻ tẻ nữa. Chính vì vậy nên Thái Lan từ rất sớm đã dựng hàng rào an ninh dọc biên giới với Malaysia, thậm chí là còn dựng từ hơn chục năm trước, tức là từ những năm 2007 cơ. Và nếu nhìn lại lịch sử, ta thấy là ba tỉnh cực nam của Thái Lan hiện nay, gồm các tỉnh là Pattani, Yala và Narathiwat, ngày xưa thì vốn chưa thuộc Thái Lan mà thuộc về một vương quốc gọi là Pattani. Đây là một tiểu vương quốc Hồi giáo rất hùng mạnh và có mối quan hệ chặt chẽ với Malaysia. Đến thế kỷ 18 thì vương quốc này mới bị nước Xiêm, tức là nước Thái Lan bây giờ, chinh phục và sáp nhập vào lãnh thổ. Ở Thái Lan thì đa phần dân số là những người theo đạo Phật, còn ở những cái tỉnh kia thì đa số lại là những người theo Hồi giáo. Hai tôn giáo này nói về đối nghịch thì cũng không phải là đối nghịch, không ghét gì nhau cho lắm, nhưng đi kèm yếu tố chính trị và văn hóa thì nó lại biến thành cái ranh giới vô hình giữa hai tôn giáo này. Ban đầu thì cũng đơn giản thôi, chỉ là những cái tường rào bình thường. Nhưng mà dần dần chính phủ Thái Lan đã nâng cấp thành hệ thống tường rào điện tử với camera, cảm biến, thậm chí là cả máy bay không người lái. Đây có thể nói là một đường biên vừa cứng vừa mềm. Mềm vì sao? Mềm vì người dân hai bên vẫn qua lại, vẫn buôn bán nhỏ với nhau được. Còn cứng vì sao? Cứng bởi vì có lực lượng an ninh luôn túc trực. Ở bên cạnh con sông Golok là nơi chia rẽ giữa hai nước, thì một bên sẽ là phần náo nhiệt, bên này thuộc Malaysia, bên kia là phần yên ắng thì thường thuộc Thái Lan, được bao quanh bởi hàng rào và trạm kiểm soát. Và cũng nhờ cái hàng rào này mà Thái Lan đã kiểm soát tốt hơn tình hình buôn lậu xăng dầu, ma túy và vũ khí. Các chuyên gia đánh giá rằng đây là đường biên giới được quân sự hóa mạnh mẽ bậc nhất tại khu vực Đông Nam Á, chỉ sau biên giới Hàn Quốc và Triều Tiên về mức độ giám sát. Tất nhiên là Hàn Quốc, Triều Tiên thì ở khu vực Đông Á. Bây giờ chúng ta sẽ nhìn sang phía Tây, nơi giáp với Myanmar.
Myanmar và Thái Lan thì giáp nhau với một quãng đường dài khoảng 2.400 km, phần lớn đi qua rừng rậm, núi non hiểm trở, thuộc một số dãy núi và đây là nơi sinh sống chủ yếu của bà con dân tộc thiểu số. Đây là một trong những đường biên giới nóng bậc nhất ở châu Á bởi vì trong một vài năm qua, khi nội chiến Myanmar leo thang, hàng trăm nghìn người tị nạn đã tràn sang phía Thái Lan và nhiều nhóm tội phạm công nghệ cao đã dựng những trung tâm lừa đảo, những sòng bài ảo ngay bên kia con sông Moe, con sông đối diện giữa hai nước. Đứng trước tình hình này thì Thái Lan không còn cách nào khác ngoài việc rào lại biên giới. Từ đầu năm 2025 thì chính quyền Thái Lan đã triển khai hàng trăm km dây thép gai ở vùng biên giới, đặc biệt ở những điểm nóng giáp với Myanmar. Những người lính biên phòng Thái Lan được tăng cường, các trạm gác xuất hiện 24/7 cũng được dựng lên. Vì Thái Lan tin tưởng rằng nếu không rào lại, họ sẽ trở thành nạn nhân tiếp theo của hỗn loạn tại Myanmar. Nói cách khác, bức tường này không chỉ để ngăn người vượt biên mà còn để ngăn những rủi ro lan sang từ xung đột, từ vũ khí cho đến tội phạm mạng. Như vậy, nếu đường biên giới phía đông được ví như là tường thép an ninh thì phía nam là tường ổn định tôn giáo, phía tây là tường chống hỗn loạn. Nhưng vì sao Thái Lan lại phải rào lại cả ba hướng? Đây là một câu hỏi rất lớn bởi vì Thái Lan nổi tiếng là một quốc gia du lịch, một quốc gia cởi mở, một quốc gia thân thiện. Tại sao họ lại muốn dựng tường quanh mình? Câu trả lời rất đơn giản nằm ở địa lý, lịch sử và an ninh khiến họ buộc phải làm như vậy. Thái Lan là quốc gia hiếm hoi trong khu vực, không từng bị đô hộ trong thời kỳ thực dân. Họ sống sót nhờ biết khôn khéo giữa cân bằng, giữa mở và đóng. Khi nguy cơ biên giới tăng, họ đóng lại để bảo vệ. Khi cơ hội kinh tế đến, họ mở ra để phát triển. Năm 2020, Thái Lan đã từng mở hết biên giới với Campuchia, với Myanmar, với Malaysia để dễ qua lại và để đẩy mạnh du lịch thương mại. Nhưng chỉ 5 năm sau, hệ quả là bùng nổ buôn lậu, tội phạm xuyên biên giới, lừa đảo xuyên quốc gia, bạo lực ở cực Nam vẫn chưa dứt. Vì thế họ rút kinh nghiệm, không chỉ để mở mà phải chọn chỗ để đóng, chọn chỗ để khóa. Và thế là ba mặt biên giới đã được khóa dần. Ở phía đông với Campuchia, Thái Lan đã xây hàng rào biên giới theo kiểu mới với bê tông và thép gai. Ở phía nam với Malaysia, họ triển khai hàng rào điện tử với camera với máy bay không người lái giám sát. Ở phía tây với Myanmar, họ dùng dây thép gai và những chốt quân sự. Cả ba không chỉ để ngăn chặn người mà chính là chiến lược an ninh quốc gia của Thái Lan, vừa cứng rắn lại vừa mềm mại. Tất nhiên, việc xây tường thì cũng gây ra nhiều tranh cãi. Một số thì cho rằng rào biên giới không giải quyết được không dễ vấn đề bởi tội phạm vẫn có thể chui qua mạng internet cơ mà, chui còn nhanh hơn vượt qua cả rào thật. Ngược lại, những người ủng hộ thì khẳng định nếu không có hàng rào, Thái Lan sẽ tiếp tục bị tổn thương bởi dòng người di cư lậu, hàng hóa trốn thuế và những tội phạm ẩn danh. Tuy nhiên một số thì lại thở phào, nào tốt hơn rồi đấy, ít trộm hơn, ít người lạ xuất hiện hơn và cảm thấy an toàn hơn. Nói cách khác, đây là cách đánh đổi giữa tự do và an ninh của Thái Lan. Thái Lan đã chọn vế thứ hai, đó là an ninh. Nếu bạn nhìn từ vệ tinh, Thái Lan trông giống một chiếc khiên khổng lồ, ba cạnh giáp đất liền đều được rào, chỉ mặt phía đông nam hướng ra biển là mở. Đó là vịnh Thái Lan, nơi nước này mở cửa để giao thương quốc tế, đón du khách, hàng hóa và công nghệ. Có thể nói, Thái Lan đang khóa đất và mở biển, một chiến lược cực kỳ thông minh trong bối cảnh chính trị thế giới hiện nay. Biên giới đất liền là nơi đầy rủi ro, còn biển thì lại là cửa ngõ kinh tế. Và điều đó phản ánh một tư duy rất rõ ràng, đất để phòng thủ, biển để phát triển. Nhiều người nước ngoài có thể ngạc nhiên, Thái Lan thân thiện du lịch như vậy, sao lại dựng tường? Nhưng thật ra khi mà xem xong, sâu chuỗi xong câu chuyện, với người Thái Lan, hàng rào không phải là biểu tượng của sợ hãi hay cái gì đó bất ổn, mà chính là biểu tượng của trật tự. Họ không muốn trở thành một điểm trung chuyển của bọn lừa đảo, không muốn bị kéo vào xung đột với Myanmar, không muốn vùng cực Nam mãi bất ổn. Và họ tin rằng khi biên giới ổn và khi bên ngoài ổn thì bên trong mới phát triển được. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.
Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.